Em test, khách hàng yêu cầu này phải test ngay. Con này là bánh răng Saika, C3 bánh của Liên Xô ngày xưa đấy. Đó, em sẽ test luôn. Được thì anh ấy sẽ lấy nhiều. Đó, ăn được đấy. Quá ok. Đây, nó lập bập nó như thế này mà cái bánh răng Saika này. Nó như là lay mà nó còn ăn đầm mầm này. Phá ngon. Được.